Giám khảo, các bạn học sinh, một lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa Yến Thị, em sinh ra khi Bác Hồ kính yêu của chúng ta đã không còn nữa, nhưng những câu chuyện kể về người sẽ để lại cho em rất nhiều cảm xúc và rất nhiều câu chuyện kể về Bác. Nhưng có rất nhiều câu chuyện kể về Bác Hồ kính yêu, và những câu chuyện kể về Bác là những bài học lớn đối với mỗi chúng ta. Và trước muôn vàn những câu chuyện kể về người, trái tim em lại trào lên xúc cảm trước sự yêu nước nồng nàn của Bác. Đó là câu chuyện vị lãnh tụ vĩ đại và lá cờ đỏ sao vàng in trong cuốn Bác Hồ, và những câu chuyện về lối sống và đạo đức dành cho học sinh lớp 8 do nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam xuất bản vào năm 2016. Chuyện kể rằng năm 1946, Bác Hồ theo lời mời chính phủ Bác Hồ sang Paris dự hội nghị Fontainebleau bàn về tương lai của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa non trẻ. Sáng ngày 18 tháng 9 năm 1946, Bác Hồ lên đường về nước trên chiến hạm quy mô Griffin của Hải quân Pháp. Chuyến đi kéo dài khoảng 1 tháng. Khi tàu Vinamata lúc bấy giờ vẫn thuộc quyền kiểm soát của nước Anh, tàu đổi hướng rẽ vào hải cảng. Hạm trưởng O'Reilly giải thích, hiện đã là năm 1946, nhưng lực lượng đóng binh vẫn duy trì các chế độ thời chiến. Theo quy định, chúng ta phải vào làm thủ tục với hãng. Xin ngài hãy đợi trong một thời gian. Vốn đã buôn ba nhiều nơi và hiểu rõ thông lệ quốc tế, Bác Hồ thấy đây là một cơ hội tốt để nâng cao hình ảnh và vị thế của đất nước. Bác trả lời, thưa ngài quyết tự nhiên cho. Tuy nhiên, tôi chỉ có một yêu cầu rất nhỏ là khi vào cảng, phiền ngài có thể kéo lá cờ của Việt Nam lên được không? Viên hạm trưởng nghe vậy liền thắc mắc, đây là tàu của nước Pháp, tại sao chúng tôi là phải kéo lá cờ của Việt Nam lên tàu? Bác trả lời, đây đúng là tàu của nước Pháp các ngài. Tuy nhiên, trên tàu hiện đang Việt Nam, theo các quy định quốc tế, chúng ta cần phải kéo lá cờ của Việt Nam lên để chứng tỏ sự hiện diện có mặt của tôi. Viên hạm trưởng liền nói thẳng, tôi không có lá cờ của Việt Nam trên tàu, và lại có mấy ai biết lá cờ của Việt Nam cơ chứ? Bác Hồ đáp lại rất cương quyết, thưa ngài, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa hiện là một nước tự do, là một phần tử trong Liên bang Đông Dương. Điều đó có nghĩa là tàu của chúng ta đang chở người đứng đầu của một nhà nước Việt Nam mới. Người phát các ngài là người văn minh, tiến bộ, biết rõ phải trái. Hơn ai hết, các ngài phải hiểu rằng lá quốc kỳ của chúng tôi phải được kéo lên để cho người Anh và những thực dân khác không thể không biết sự hiện diện của nước Việt Nam. Yêu cầu của bác là rất chính đáng, không còn lý do nào để từ chối. Bác rằng viên hạm trưởng bèn trả lời đồng ý. Qua câu chuyện trên, chúng ta thấy lời ăn tiếng nói của bác không chỉ giản dị mà còn đầy sức thuyết phục và lý luận rất chặt chẽ. Bác Hồ là một người con đất Việt, nên dù phải xa quê hương, xa nhân dân và trong một hoàn cảnh như thế nào đi chăng nữa, thì bác vẫn nhớ đến nhân dân, nhớ đến quốc kỳ và luôn muốn bạn bè ở châu Á và cả thế giới này biết rằng đất nước Việt Nam là một đất nước độc lập tự do. Lịch sử nước ta đã sang trang mới, đất nước và cuộc sống của nhân dân đã có nhiều điều đổi thay, nhưng còn rất nhiều hạn chế và vẫn chưa sánh kịp với các cường quốc Nam Châu. Vì thế, đối với mỗi thế hệ học sinh nói chung và với em nói riêng, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức của Hồ Chí Minh trước tiên chính là lòng yêu nước sâu sắc của bác, một lòng một dạ yêu thương về dân về nước.